người Nhật đã định hình trà đạo thành đạo lý dân tộc, một nghệ thuật sống được truyền tải qua việc thưởng lãm một tách trà. Người Nhật đã làm được, người Việt mình cũng làm được và làm tốt hơn. Với tình yêu và đam mê cà phê, tập đoàn Trung Nguyên Legend nhận lãnh trọng trách nhà lãnh đạo cà phê thế giới, nâng tầm vị thế của Việt Nam, nơi có hạt cà phê Robusta thơm ngon nhất thế giới. Để chuẩn bị cho sứ mạng lớn lao này, tập đoàn Trung Nguyên Legend đã tâm huyết nghiên cứu về cà phê và ảnh hưởng của cà phê trong mọi lĩnh vực của đời sống nhân loại. Nâng cao giá trị cà phê không chỉ là thức uống thông thường, mà còn ở tầm mức cà phê văn hóa, cà phê nghệ thuật, cà phê tinh thần đến cà phê triết đạo. Trong chuỗi phim ngắn Cà phê triết đạo, người xem sẽ nhìn nhận đầy đủ và chính xác tinh thần cà phê trong tiến trình phát triển của lịch sử nhân loại, từ việc tổng kết lại quá khứ, quán xét hiện tại và kiến tạo tương lai. Ấn Độ, từ 7 hạt cà phê thiêng đến quốc gia cà phê bóng râm. Sau khi người Ethiopia khám phá ra cà phê vào thế kỷ thứ 9 và suy tôn là món quà của Thượng Đế, thức uống này nhanh chóng phổ biến trong thế giới Hồi giáo vào thế kỷ thứ 14 và 15. Đến thế kỷ thứ 16, quán cà phê đầu tiên tại Istanbul ra đời. Không lâu sau, quán cà phê xuất hiện khắp đế chế Ottoman và được gọi là trường học tri thức. Giai đoạn này, cà phê vừa là thức uống thần thánh mang ý nghĩa tôn giáo, vừa có sự ảnh hưởng sâu rộng vào đời sống thế tục, kinh tế, chính trị. Đế chế Hồi giáo Ottoman đã cố gắng kiểm soát, ngăn chặn hạt giống cà phê rời khỏi lãnh thổ để giữ vị thế độc quyền thụ hưởng giá trị thương mại của cà phê. Thế kỷ thứ 17, Baba Budan, một giáo sĩ Hồi giáo Sufi, thực hiện cuộc hành hương từ Ấn Độ đến thánh địa Mecca. Baba Budan đã được các tín đồ chia sẻ thức uống cà phê và ông vô cùng kinh ngạc về năng lượng tỉnh thức của thức uống này. Tìm hiểu sâu về cà phê, ông nhận ra rằng những ngọn đồi Chandragiri thuộc dãy Western Ghats ở Ấn Độ là vùng đất thích hợp để trồng cây cà phê. Ông đã lên kế hoạch chọn 7 hạt cà phê mang về Ấn Độ. Số 7 là con số linh thiêng trong đức tin của người Hồi giáo. Trong kinh Quran, số 7 có giá trị biểu tượng to lớn, liên kết trực tiếp với sức mạnh của thần thánh như 7 tầng trời, 7 thời kỳ sáng tạo, 7 vòng đi bộ quanh Kaaba. Mặt khác, với Ấn Độ giáo, số 7 tượng trưng cho trái đất và 7 nguồn năng lượng sẽ thức tỉnh trong quá trình thực hành tâm linh của con người. Nhờ những ý nghĩa thiêng liêng đó, 7 hạt cà phê đã được chấp thuận gieo trồng trên những sườn đồi Chandragiri, là gốc gác đầu tiên của vùng nguyên liệu cà phê Ấn Độ. Đến thế kỷ thứ 19, Ấn Độ là quốc gia sản xuất cà phê lớn thứ 6 thế giới. Dãy Western Ghats, di sản thế giới được UNESCO công nhận, trở thành vùng nguyên liệu cà phê đặc biệt nhất hiện nay. Cây cà phê trồng trong bóng râm có hiệu suất quang hợp cao hơn so với cà phê phát triển dưới ánh nắng trực xạ. Ước tính 1 hectare cà phê trồng dưới bóng râm có thể hấp thụ và tích trữ 70 đến 100 tấn carbon, tương đương với một khu rừng. Điều này giúp góp phần giảm thiểu hiện tượng hiệu ứng nhà kính. Bên cạnh đó, lớp lá mục từ cây cà phê đóng vai trò làm chậm dòng chảy và tăng độ thấm nước mưa vào lòng đất, ngăn chặn xói mòn, rửa trôi chất dinh dưỡng trong đất. Cà phê được trồng trong bóng râm còn là nơi ẩn náu của các sinh vật. Các nhà khoa học thuộc Hiệp hội Bảo tồn Động vật Hoang dã đã tìm thấy trong vùng nguyên liệu cà phê ở Western Ghats khoảng 350 đến 400 loài động vật, trong đó có các loài quý hiếm có nguy cơ tuyệt chủng. Nhiều loại cây rừng và gia vị mọc hoang dã sống phổ biến trong các đồn điền cà phê. Nông dân Ấn Độ cũng trồng thảo mộc và cây lấy quả, xen kẽ trong trang trại cà phê.
Dãy Western Ghats còn là điểm nóng về đa dạng sinh học trên thế giới. Hệ thống đồn điền cà phê bóng râm tương tác chặt chẽ với môi trường sinh học và phi sinh học, có chức năng như một vùng sinh thái và hoạt động như một khu bảo tồn đa dạng sinh học. Người trồng cà phê cũng nhận thức rõ vấn đề quản lý, bảo tồn, phát triển bền vững rừng cà phê của quốc gia. Hơn 90% diện tích cà phê được bao quanh bởi các công viên quốc gia và khu bảo tồn động vật hoang dã. Canh tác nông lâm thuận thiên nhiên là một phần trong di sản khổng lồ của nền văn minh Ấn Độ. Nông lâm Ấn Độ vốn có sự tác động từ tôn giáo, triết học đến khoa học kỹ thuật. Điều này tạo nên bản sắc khác biệt không lẫn với các quốc gia khác. Từ 7 hạt cà phê thiêng, Ấn Độ đã hình thành nên vùng nguyên liệu cà phê bóng râm đặc biệt, tạo nên hệ sinh thái bảo tồn đa dạng sinh học, bảo vệ môi sinh. Lịch sử văn minh Ấn Độ là một trong 100 cuốn sách quý thuộc tủ sách nền tảng đổi đời do nhà sáng lập, Chủ tịch Tập đoàn Trung Nguyên Legend Đặng Lê Nguyên Vũ tâm huyết, cẩn trọng tuyển chọn nhằm khuyến khích việc học hỏi, tiếp thu và ứng dụng tinh hoa tri thức nhân loại, từ đó vươn lên xứng tầm với tiềm năng của trí tuệ dân tộc Việt, tạo ra thịnh vượng và sự hùng mạnh cho quốc gia.